Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series ghép Phật từ nơi tâm mình. Tập 5. Nghe Pháp nhận quán đảnh. Vì sao phải tranh thủ? Trong tập trước, Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng Phật luôn hiện diện, nhưng nghiệp che phủ khiến con người không nhận ra. Từ đó, tập này nhấn mạnh tầm quan trọng của nhân duyên. Vì sao được nghe Pháp, được gặp bậc thầy, được nhận quán đảnh là điều cần trân trọng và không nên xem thường. Trong bài giảng, có một điều Lama Zopa Rinpoche lặp đi lặp lại nhiều lần, không phải vì người nghe chăm hiểu, mà vì con người rất dễ chủ quan với nhân duyên. Ngài nói rằng, nhiều người nghĩ, bây giờ chưa tự cũng được, để khi nào rảnh hơn. Chưa nghe cũng không sao, sau này còn nhiều cơ hội. Nhưng trong Phật Pháp, cơ hội không phải lúc nào cũng có. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, được nghe Pháp, được gặp bậc thầy, được tiếp xúc với con đường từ đó không phải chuyện hiển nhiên. Nó là kết quả của rất nhiều nhân duyên tích lũy từ trước. Vì vậy, khi nhân duyên đang có mặt, không nên xem đó là điều đương nhiên. Với người mới học Phật Pháp, hai khái niệm thường gây bối rối là nghe Pháp và quán đảnh. Nếu không giải thích rõ, rất dễ rơi vào mê tín hoặc hiểu sai. Nghe Pháp không đơn thuần là nghe một bài nói chuyện hay, cũng không phải để gồm thêm kiến thức. Trong Phật Pháp, nghe Pháp là gieo hạt giống hiểu biết vào tâm, tạo duyên để trí tuệ có chỗ nảy mầm. Dần dần thay đổi cách nhìn đời. Nghe mà không hiểu ngay không sao. Nghe mà chưa tu được không có lợi. Quan trọng là hạt giống đã được gieo. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, có những Pháp nghe hôm nay tưởng như không động lại, nhưng nhiều năm sau, đúng lúc khổ đau nhất, nó tự trỗi lên và cứu mình. Không phải vì Pháp mới xuất hiện, mà vì nhân duyên đã chín. Còn quán đảnh là khái niệm càng dễ bị hiểu lầm. Quán đảnh, tiếng Phạn, Abhisheka, nghĩa là trao truyền, mở cửa. Không phải là nghi lễ ban phước, không phải là làm phép, cũng không phải để được che chở. Quán đảnh trong Phật Pháp, sự cho phép bước vào một pháp tư cụ thể, sự kết nối với dòng truyền thừa, và là lời nhắc rằng người nhận phải tự chịu trách nhiệm với con đường mình bước vào. Không có chuyện nhận quán đảnh xong là được bảo hộ tự động. Lama Zopa Rinpoche nói rất thẳng, quán đảnh không làm ai giác ngộ thầy. Nó chỉ mở ra cánh cửa. Đi hay không là việc của người tu. Ngài cũng nhấn mạnh rằng, không phải lúc nào cũng có đủ duyên để nghe Pháp và nhận quán đảnh. Có lúc, không còn bậc thầy để gặp, không còn hoàn cảnh để nghe, hoặc thân tâm đã yếu, không còn đủ tỉnh táo. Khi đó, dù có muốn, cũng không thể quay lại. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nói một câu rất đáng suy ngẫm, đại ý rằng, sau này muốn cũng không còn cơ hội. Câu này không nhằm tạo sợ hãi, mà để nhắc con người đứng xem thường hiện tại. Ngài cũng nói đến một điều rất thực tế của thời hiện đại. Nghe Pháp qua mạng, qua máy tính bàn, qua điện thoại có công đức không? Lama Zopa trả lời rất rõ. Có, nhưng không phải vì thiết bị có năng lực gì đặc biệt, mà vì tâm người nghe. Nếu nghe bằng tâm tôn trọng Pháp, bằng sự lắng xuống, thì dù qua màn hình, hạt giống vẫn được gieo. Ngược lại, nếu nghe như nghe một nội dung giải trí, thì dù ngồi trước mặt bậc thầy, Pháp cũng khó đi vào. Điều Lama Zopa Rinpoche lặp đi lặp lại không phải là hình thức, mà là thái độ của tâm. Nghe Pháp không phải để khỏe mình, biết nhiều. Nhấn quán đảnh không phải để hơn người khác. Tất cả chỉ nhằm một việc, tạo điều kiện cho tâm chuyển hóa. Ngài nhắc rằng, nhiều người từ Phật Pháp bị kẹt, không phải vì thiếu Pháp, mà vì luôn nghĩ rằng mình còn nhiều thời gian. Nhưng vô thường không đợi ai sẵn sàng. Tập 5 của series Gặp Phật tử nơi tâm mình khép lại bằng một lời nhắc rất nhẹ. Khi nhân duyên đang có mặt,
Chỉ cần trân trọng và bước tới, không cần vội vàng. Cũng không nên trì hoãn. Trong tập tiếp theo, Lama Zopa Rinpoche gom lại toàn bộ giáo pháp đã giảng, chỉ ra trục cốt lõi của con đường tu và gọi mở cách thực hành đơn giản cho người sống giữa đời thường. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.